Ali nghe lén cuộc nói chuyện của Parisa và mẹ kế. Mẹ của Parisa khuyên cô hãy ly hôn với Ali. Sau đó, Ali vô cùng tức giận. Anh cho rằng mẹ của Parisa không có quyền can thiệp vào cuộc sống của anh và Parisa. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bầu không khí trong căn nhà nhỏ đã nặng nề từ sáng sớm. Những cuộc tranh cãi lại bắt đầu. Lần này, mâu thuẫn xoay quanh việc Parisa muốn về nhà bố mẹ ruột của mình. Ali muốn đi cùng cô. Anh muốn gặp bố mẹ Parisa, muốn nói chuyện rõ ràng, muốn biết rốt cuộc mẹ kế của Parisa đang muốn gì. Nhưng Parisa lại không muốn Ali đi theo. Cô muốn tự mình về nhà, muốn gặp gia đình riêng của mình mà không có Ali bên cạnh. Điều đó khiến Ali càng thêm nghi ngờ. Anh nói rằng ngày mai còn phải đưa Parisa đi khám bác sĩ để kiểm tra thai. Đứa bé trong bụng cô không còn là chuyện nhỏ. Đó là con trai của anh, là tương lai của gia đình này. Là lý do khiến Ali không thể để Parisa tự ý đi trong lúc mọi chuyện còn chưa rõ ràng. Ali còn nói với bà Hilda rằng trên đường đi, anh sẽ sẵn tiện sửa luôn chiếc khăn trùm đầu cho bà. Dù đang căng thẳng với Parisa, anh vẫn không quên những việc nhỏ dành cho bà Hilda. Nhưng Parisa lại nói với Ali rằng mẹ cô không muốn gặp anh. Ali lập tức hỏi lại. Nếu không có chuyện gì khuất tất, tại sao mẹ kế của Parisa lại sợ sự có mặt của anh? Nếu chỉ là một cuộc nói chuyện bình thường giữa mẹ và con gái, tại sao Parisa nhất định phải đi một mình? Ali nói rằng anh phải đi theo để bảo vệ gia đình mình. Anh không muốn bất cứ ai đứng sau lưng, dùng những lời nhỏ nhẹ để kéo Parisa ra khỏi cuộc hôn nhân này. Anh càng không muốn đứa con trong bụng cô bị đặt vào nguy hiểm chỉ vì những lời khuyên độc hại từ người khác. Sau một hồi căng thẳng, cuối cùng cả nhà cũng lên đường đến nhà bố mẹ Parisa. Ali đưa bà Hilda và Parisa lên xe. Con đường dẫn về phía thành phố hôm ấy không dài, nhưng trong lòng mỗi người lại mang theo một tâm trạng khác nhau. Parisa im lặng, có lẽ vẫn không hài lòng vì Ali đi cùng. Bà Hilda ngồi đó, lặng lẽ quan sát, trong lòng không khỏi lo lắng. Còn Ali thì vừa lái xe, vừa nghĩ đến những điều mình sắp phải đối diện. Trên đường đi, Ali còn ghé mua một ít trái cây. Dù trong lòng đang nghi ngờ, dù biết chuyến đi này có thể không dễ chịu, anh vẫn muốn giữ phép lịch sự. Đến thăm gia đình vợ, ít nhất cũng phải có chút quà. Thể hiện rằng Ali vẫn muốn mọi chuyện được nói với nhau trong sự đàng hoàng. Mua xong, Ali tiếp tục lái xe. Anh còn ghé vào trạm xăng để đổ xăng. Chiếc xe dừng lại một lát rồi lại tiếp tục đi. Không ai biết khi bước vào nhà bố mẹ Parisa, mọi chuyện sẽ diễn ra thế nào. Một lúc sau, họ đến được nhà bố mẹ của Parisa. Ali cùng mọi người bước vào nhà. Anh đến chào bố của Parisa. Bố Parisa nói rằng đáng lẽ ông đã đi chở khách, nhưng khi nghe Ali đến, ông đã ở nhà chờ. Điều đó khiến Ali phần nào thấy nhẹ hơn. Ít nhất, người cha vẫn tôn trọng sự xuất hiện của anh. Ali nói rằng mình ghé vào thành phố có công việc, rồi sẵn tiện đến thăm bố của Parisa. Anh hỏi thăm sức khỏe của ông. Chân của ông vẫn còn đau, vẫn cần đi khám và kiểm tra thường xuyên. Dù hai chân không còn khỏe, ông vẫn cố gắng làm việc, vẫn chở khách để duy trì cuộc sống. Trong câu chuyện ấy, người ta thấy mỗi gia đình đều có những nỗi vất vả riêng. Sau đó, bố của Parisa hỏi Ali rằng Parisa ở nhà chồng có phụ giúp gia đình không, có làm gì khiến mọi người khó chịu không. Ali trả lời rằng Parisa vẫn phụ giúp những việc trong gia đình. Anh cũng nói mình đã sửa lại nhà vệ sinh và sắp tới còn dự định xây thêm một căn phòng to hơn để cuộc sống của hai vợ chồng thoải mái hơn. Ali muốn cho bố Parisa thấy rằng anh không bỏ mặc con gái ông. Anh đang cố chuẩn bị cho Parisa và đứa bé một nơi ở tốt hơn. Nhưng khi cuộc trò chuyện ngoài phòng khách còn đang diễn ra bình thường, một chuyện khác lại âm thầm xảy ra trong bếp.
Ali nhìn thấy Parisa và mẹ kế đang nói chuyện riêng. Hai người nói rất nhỏ, như muốn giấu những người còn lại. Sự nghi ngờ trong lòng Ali lập tức trỗi dậy. Anh đứng dậy, lặng lẽ bước đến gần hơn, cố nghe xem họ đang nói gì. Và rồi, điều anh nghe thấy khiến máu trong người anh như nóng lên. Mẹ kế của Parisa đang khuyên cô ly hôn với Ali. Không chỉ vậy, bà ta còn khuyên Parisa phá thai. Bà nói Ali không phải là người tốt. Bà nói sẽ tìm cho Parisa một người đàn ông tốt hơn. Những lời ấy giống như một nhát dao đâm thẳng vào trái tim của cuộc hôn nhân vốn đã quá nhiều vết nứt. Nhưng Parisa, lần này, đã không nghe theo. Cô nói rằng cô sẽ không bỏ đứa con của mình. Cô sẽ không ly hôn. Cô nói với mẹ kế rằng cô hài lòng với cuộc sống hiện tại. Dù giữa cô và Ali còn nhiều mâu thuẫn, dù cô từng muốn về nhà một mình, nhưng khi bị ép phải từ bỏ đứa bé và từ bỏ cuộc hôn nhân này, Parisa đã có câu trả lời của chính mình. Ali nghe đến đó liền bước ra. Anh không thể tiếp tục im lặng. Anh kéo Parisa rời khỏi chỗ đó, rồi quay sang nói với bố của Parisa rằng mẹ kế của cô đang muốn chia rẽ cuộc hôn nhân của họ. Bà ta đã khuyên Parisa phá thai, rồi ly hôn với Ali. Cả căn nhà lập tức rơi vào căng thẳng. Bố Parisa hỏi vợ mình. Ông nói bà không có quyền can thiệp vào cuộc sống của con gái. Ông hỏi bà rốt cuộc có vấn đề gì với Ali. Mẹ kế của Parisa liền phủ nhận. Bà nói mình không có vấn đề gì, chỉ muốn nói chuyện với con gái mà thôi. Nhưng Ali không chấp nhận lời giải thích đó. Anh nói, tôi đã nghe hết. Tại sao bà khuyên Parisa ly hôn? Tại sao lại khuyên cô ấy phá thai? Rốt cuộc bà có mục đích gì? Giọng Ali lúc này không còn bình tĩnh như ban đầu. Anh cảm thấy mình đã đúng khi nhất quyết đi theo Parisa. Nếu hôm nay anh để cô đến một mình, nếu anh không nghe được cuộc nói chuyện đó, ai biết mẹ kế sẽ tiếp tục gieo vào đầu Parisa những điều gì? Ai biết cuộc hôn nhân này sẽ bị đẩy đi xa đến đâu? Và đứa con trong bụng Parisa sẽ bị đe dọa như thế nào? Ali quay sang bố của Parisa và nói rằng từ nay không được để mẹ kế liên lạc riêng với Parisa nữa. Anh nói bà ta muốn tiêm vào đầu Parisa những thói xấu, những suy nghĩ làm hỏng gia đình. Ali cho rằng Parisa ở đây rất nguy hiểm. Không chỉ nguy hiểm cho cô, mà còn nguy hiểm cho đứa bé sắp chào đời của anh và Parisa. Parisa thấy Ali càng lúc càng căng thẳng, liền lên tiếng bảo anh bình tĩnh. Cô nói đó chỉ là một cuộc nói chuyện với mẹ của mình. Cô cũng nhắc Ali hãy cư xử lễ phép trước mặt bố cô. Bởi dù thế nào, đây vẫn là nhà cha cô. Và trong mắt Parisa, Ali không nên để cơn giận khiến anh đánh mất sự tôn trọng cần có. Nhưng với Ali, mọi chuyện không đơn giản như vậy. Đối với anh, lời khuyên phá thai và ly hôn không phải một câu nói bình thường. Đó là sự can thiệp nguy hiểm, là điều anh không thể xem nhẹ. Sau đó, Ali muốn đưa Parisa về ngay. Mẹ kế của Parisa lại muốn con gái ở lại đêm nay. Bà nói mình đã nấu bữa tối cho Parisa. Nhưng Ali nhất quyết không chấp nhận. Anh không muốn Parisa ở lại trong căn nhà mà chỉ vài phút trước, mẹ kế đã khuyên cô rời bỏ chồng và bỏ đi đứa con trong bụng. Bà Yuda lúc này cũng lên tiếng giúp Ali. Bà khuyên gia đình Parisa đừng nên xen vào cuộc sống của cô quá nhiều. Parisa lần đầu mang thai, tâm trạng dễ mệt mỏi, dễ buồn bã, dễ bị áp lực. Nếu người lớn cứ tiếp tục nói những lời nặng nề, cứ kéo cô vào những lựa chọn đau lòng, điều đó sẽ chỉ khiến Parisa thêm rối loạn. Bà Yuda hiểu rằng phụ nữ mang thai cần được yên ổn, cần được chăm sóc, cần được khuyên bằng tình thương, chứ không phải bị đẩy vào những quyết định làm tan vỡ gia đình. Cuối cùng, mọi người chuẩn bị rời đi. Trước khi rời khỏi đó, Ali quay sang mẹ kế của Parisa và nói rất rõ. Đây là lần cuối anh nói chuyện với bà ta. Từ giờ trở đi, anh không muốn có bất kỳ quan hệ gì với bà ta nữa. Câu nói ấy như một ranh giới. Ali không muốn người phụ nữ ấy tiếp tục bước vào cuộc sống của mình. Sau đó, Ali đưa bà Yuda và Parisa trở về. Trên xe, không khí vẫn nặng nề. Nhưng Ali đã nói với Parisa bằng giọng chắc chắn hơn. Anh sẽ bảo vệ đứa trẻ. Anh sẽ không để ai có thể làm gia đình này bị tổn thương. Có lẽ trong lòng Ali, hôm nay là một lời cảnh báo rất lớn. Anh đã nhìn thấy rõ người nào muốn chia rẽ họ. Đã nghe tận tai những lời khuyên độc hại dành cho Parisa. Và càng vì thế, anh càng tin rằng mình phải cứng rắn hơn, phải đứng ra bảo vệ vợ con mình. Khi về đến nhà,
Parisa lập tức chất vấn Ali. Cô nói anh không có quyền bất kính với mẹ của cô trước mặt bố. Parisa cảm thấy Ali đã làm mọi chuyện quá căng thẳng. Cô không muốn anh cư xử như vậy trước gia đình mình. Ali đáp rằng anh buộc phải làm vậy để bảo vệ gia đình. Anh không thể im lặng khi có người khuyên vợ anh ly hôn, khuyên cô bỏ đi đứa con trong bụng. Anh cũng không thể tiếp tục lịch sự với một người đang âm thầm phá hoại mái nhà của anh. Ali nhìn Parisa rồi nói cô hãy chăm sóc đứa trẻ trong bụng thật tốt. Còn lại mọi chuyện cứ để anh lo. Anh nói rằng mình sẽ không để mẹ con Parisa gặp bất cứ chuyện gì. Anh sẽ bảo vệ gia đình này. Những lời ấy vừa là lời hứa, vừa là lời tự nhắc bản thân. Ali biết phía trước vẫn còn nhiều sóng gió. Parisa vẫn còn bị kéo giữa gia đình ruột và cuộc sống hiện tại. Mẹ kế của cô vẫn có thể tìm cách liên lạc. Những nghi ngờ giữa vợ chồng cũng chưa thể biến mất trong một ngày. Nhưng ít nhất hôm nay, Parisa đã nói rằng cô không muốn bỏ con, không muốn ly hôn. Và Ali đã nghe được điều đó. Giữa tất cả những căng thẳng, đó vẫn là một tia sáng nhỏ. Một tia sáng cho thấy, dù Parisa còn nhiều bối rối, cô vẫn còn muốn giữ lại đứa bé, giữ lại gia đình nhỏ này. Căn nhà Ali hôm ấy lại trải qua một cơn bão. Bắt đầu từ cuộc tranh cãi vào buổi sáng, kéo dài qua chuyến đi đến nhà bố mẹ Parisa, bùng lên trong căn bếp, nơi mẹ kế thì thầm những lời chia rẽ, và kết thúc bằng lời tuyên bố của Ali rằng anh sẽ bảo vệ gia đình mình đến cùng. Có lẽ, trong cuộc sống của Ali và Parisa, bình yên vẫn còn rất xa. Nhưng sau ngày hôm nay, mọi thứ đã rõ hơn. Và Ali dù nóng nảy, dù đôi khi không biết cách nói cho dịu dàng, vẫn đang cố giữ lấy vợ con mình bằng tất cả những gì anh có. Còn Parisa, dù còn giận Ali vì cách anh cư xử với mẹ kế, cũng đã tự nói ra điều quan trọng nhất. Cô sẽ không bỏ con. Cô sẽ không ly hôn. Trong một ngày đầy căng thẳng ấy, có lẽ đó là câu nói khiến Ali còn có thể tiếp tục hy vọng. Hy vọng rằng chỉ cần họ còn đứng về phía nhau, còn nghĩ đến đứa trẻ chưa chào đời, còn biết ai đang thật sự làm tổn thương gia đình mình, thì căn nhà này vẫn còn một cơ hội. Một cơ hội để vợ chồng học cách tin nhau hơn. Và một cơ hội để đứa bé trong bụng Parisa được sinh ra trong một mái nhà không còn bị kéo đi bởi những lời chia rẽ đầy hiểm độc. Sau đó, Ali lại bước ra ngoài sân để tiếp tục công việc còn dang dở. Căn phòng vệ sinh của gia đình anh đã sửa gần xong. Những viên gạch được đặt ngay ngắn hơn, những mảng xi măng cũng dần khô lại dưới nắng. Có lẽ sau rất nhiều ngày cặm cụi, cuối cùng Ali cũng sắp hoàn thiện được một phần quan trọng trong căn nhà này. Bà Hilda vẫn ở bên cạnh phụ giúp anh. Bà cầm từng dụng cụ nhỏ, phụ trộn xi măng, dọn dẹp những phần thừa, rồi lại lặng lẽ nhìn xem Ali còn cần gì nữa không. Dù tuổi đã cao, sức khỏe cũng không còn tốt như trước, bà Hilda vẫn chưa bao giờ để Ali phải làm mọi thứ một mình. Trong căn nhà này, bà giống như một điểm tựa âm thầm. Bà chỉ lặng lẽ ở đó, giúp từ những việc nặng nhọc ngoài sân cho đến những việc nhỏ nhặt trong nhà. Ali vừa làm, vừa nói rằng sắp tới anh còn dự định xây thêm một căn phòng mới. Một căn phòng lớn hơn, rộng hơn, để cuộc sống của gia đình được thuận tiện hơn. Bởi Parisa đang mang thai. Đứa bé trong bụng cô rồi sẽ chào đời. Căn nhà hiện tại tuy có thể sống tạm, nhưng vẫn còn chật chội, vẫn còn nhiều thứ cần sửa sang. Ali hiểu điều đó. Anh không nói ra bằng những lời quá lớn lao, nhưng từng việc anh đang làm đều là để chuẩn bị cho tương lai ấy. Tất cả đều là những bước nhỏ của một người đàn ông đang cố dựng lại mái ấm bằng chính đôi tay mình. Còn bà Hilda thì vẫn như mọi ngày. Vừa phụ Ali trộn xi măng, khi rảnh tay, bà lại đi tưới nước cho khu vườn nhỏ. Khu vườn nhà Ali nhìn xanh tốt hơn từng ngày. Những luống rau, những cây non, những tán lá đang vươn lên dưới nắng, như chứng minh cho sự chăm sóc chu đáo của bà. Có lẽ một phần vì đất ở khu vực nhà Ali tốt hơn. Nhưng hơn hết, đó là nhờ bàn tay cần mẫn của bà Hilda. Một ngày, bà có thể tưới nước cho khu vườn vài lần. Bà để ý cây nào khô, cây nào cần thêm nước, cây nào đang lớn lên khỏe mạnh. Trong một căn nhà thường xuyên có mâu thuẫn, khu vườn ấy lại giống như khoảng bình yên hiếm hoi, nơi mọi thứ vẫn lớn lên nếu được chăm sóc đủ đầy. Nhưng bể nước nhà Ali thì lại nhanh bẩn hơn anh nghĩ. Mới chỉ vài ngày, nước trong bể đã bị bụi cát và lá cây rơi vào. Bởi xung quanh bể chưa có gì che chắn. Gió ở vùng này thổi mạnh, mang theo cát bụi, lá khô và những thứ nhỏ bé ngoài sân bay xuống mặt nước. Vậy nên bể rất dễ dơ. Nhìn bể nước ấy, Ali lại hiểu rằng một căn nhà muốn hoàn thiện không chỉ cần xây lên là xong.
Nếu không giữ gìn, chỉ một cơn gió nhỏ cũng có thể làm mọi thứ trở nên lộn xộn. Một lúc sau, Ali thấy thời gian vẫn còn sớm. Anh quyết định sẽ đưa Parisa lên Isfahan. Có lẽ đây là chuyến đi cần thiết vì Parisa đang mang thai và hai người vẫn còn việc phải đến bệnh viện kiểm tra. Ali nhờ bà Yuda ở lại chăm lo căn nhà và khu vườn giúp mình. Anh biết nếu không có bà, căn nhà này sẽ khó giữ được sự gọn gàng và yên ổn như vậy. Bà Yuda nhận lời như mọi lần. Chỉ lặng lẽ ở lại, tiếp tục chăm sóc những điều mà Ali còn chưa kịp làm xong. Trên đường đi, Ali dự định sẽ cùng Parisa ăn trưa luôn ở thành phố. Có lẽ anh cũng muốn chuyến đi này nhẹ nhàng hơn một chút. Không chỉ là đi khám, mà còn là một dịp để hai vợ chồng ra ngoài cùng nhau, hít thở một bầu không khí khác, tạm rời khỏi những tranh cãi trong căn nhà nhỏ. Khi lên đến thành phố, Ali đưa Parisa đến bệnh viện. Sau đó, anh đi tìm chỗ gửi xe. Bệnh viện ở Isfahan lớn hơn, khang trang hơn và đẹp hơn rất nhiều so với nơi mà Ali đang sống. Những hành lang rộng, những phòng khám hiện đại. Có lẽ khi nhìn thấy tất cả những điều ấy, cũng phần nào hiểu vì sao Parisa luôn muốn sống trong thành phố. Ở thành phố, mọi thứ tiện hơn. Bệnh viện gần hơn. Dịch vụ tốt hơn. Cuộc sống dường như hiện đại hơn. Đối với một người phụ nữ đang mang thai như Parisa, những điều đó chắc chắn đem lại cảm giác yên tâm. Cô muốn con mình được sinh ra ở một nơi có điều kiện tốt hơn. Nhưng có lẽ Parisa vẫn chưa hiểu hết rằng thành phố dù tốt hơn ở nhiều mặt cũng không phải nơi dễ sống với một gia đình còn nhiều thiếu thốn như họ. Ở đó, đất đai đắt đỏ, chi phí sinh hoạt cao, mọi thứ đều cần tiền. Một căn nhà nhỏ trong thành phố cũng có thể là gánh nặng rất lớn đối với Ali. Trong khi đó, cuộc sống ở quê tuy còn thiếu tiện nghi, tuy xa bệnh viện, xa thành phố, nhưng vẫn có những điều quý giá riêng. Có khu vườn để trồng rau, có nguồn nước, có khoảng sân để rộng. Có lẽ đó chính là khác biệt lớn nhất giữa Ali và Parisa. Parisa mong một cuộc sống đầy đủ hơn. Ali lại chỉ mong gia đình có thể sống ổn định trước đã, không nợ nần quá nhiều, không đánh mất những gì mình đã vất vả gây dựng. Giữa hai phía ấy, Ali vẫn đang cố tìm một con đường phù hợp cho gia đình mình. Và phía trước, căn nhà nhỏ ấy vẫn cần được hoàn thiện từng chút một. Bằng sự kiên nhẫn, bằng trách nhiệm và bằng hy vọng rằng một ngày nào đó, Parisa cũng sẽ hiểu được những điều tốt đẹp mà cuộc sống bình dị ở quê vẫn đang âm thầm trao cho họ.